mày chưa gặp tao đi tay ga tao là khỏi đi luôn á mẫn. Tay ga là khỏi đi về rồi má thay nhớt rồi chứ. Ôi ôi. Rồi xong. Sài Gòn thấp thủ anh em ơi. Ướt chân tao rồi. Ướt gì ướt? Ướt vậy đó là. Ướt rồi, ướt rồi. Ướt vậy đâu rồi? Trời ơi má ơi, quận 2 anh em, quận 2 Sài Gòn. Mưa có tí xíu mà ngập dữ ta. Mày chưa gặp tao đi tay ga tao là khỏi đi luôn á mẫn. Tay ga là khỏi đi về rồi má thay nhớt rồi chứ. Ôi ôi ôi. Nước phải thay đâu dày luôn. Nước nhem luôn anh em ơi. Đường nào khác đi không? Quận 2 ngập kinh thiệt, đường gì đây? Quắc Hương các bạn. Quắc Hương à. Quay rồi. Trời mưa các bạn không nên đi đường Quắc Hương nha. Rồi, lên đây đỡ rồi, chỗ đây chắc bị thoát nước quá, cống á, ngập cống á, quá gớm.